Annyeonghaseyo, mình là Dương, một người thích đi xem triển lãm nghệ thuật. Ngoài những chuyến ghé thăm các triển lãm ở Sài Gòn nơi mình sinh sống, những cơ hội được đi xa cũng là dịp mình tranh thủ đi xem cái hay cái đẹp ở khắp nơi. Sau lần đầu đến Seoul năm 2023 và bị choáng ngợp bởi các bảo tàng và gallery, mình đã quyết định trở lại Hàn Quốc lần nữa để vừa tận hưởng không khí mùa thu, vừa thực hiện hành trình khám phá thế giới nghệ thuật. Phần đầu của chuyến đi này mình đã đến với Busan, sau đó quay trở lại Seoul ở phần tiếp theo. Đã có những khó khăn và xui xẻo trong chuyến đi, nhưng cũng có những thú vị rất là bất ngờ đến với mình. Những trải nghiệm đó mình rất là trân trọng, nên mình đã quyết định làm vlog lưu lại và chia sẻ với các bạn. Nếu các bạn quan tâm đến du lịch Hàn Quốc và cũng yêu nghệ thuật giống mình, thì hãy cùng theo chân mình nhé! Bay đi Hàn thì để có giá tốt, thấy đa số mọi người chịu khó bay đêm ha. Nói bay đêm chứ thực ra toàn là 1-2 giờ sáng. Ngoài Vietjet Air ra, Dương thấy T-Way Airlines của Hàn cũng là một lựa chọn tốt cho chuyến bay giá rẻ. Hạng vé cao hơn một chút thì mình có lựa chọn là Vietnam Airlines. Ra làm thủ tục sớm cho chắc ăn nên Dương có nhiều thời gian ngồi chờ. Trong lúc ngồi chờ nếu mà rảnh thì sẽ tranh thủ học xíu tiếng Hàn. Lần trước học xong cũng quên gần hết. Nay có kinh nghiệm rồi thì học mấy từ có khả năng sử dụng nhiều đối với mình thôi. Mà cơ bản theo mình phải thuộc lòng chào và cảm ơn nè. Sau đó là tới excuse me để mà khi mà cần xin đường hay hỏi han gì đó bất chợt ở trên đường đi. Cuối cùng là học nói xin lỗi, vì trên đường thế nào mình cũng làm mấy cái chuyện ngốc nghếch cho mà coi. Tiếp theo là yes và no, nè and ayo. Quan trọng mà đúng không? Dương có học mấy từ khác nữa nhưng mà không có cơ hội sử dụng luôn á. Học thì học trên YouTube nhưng mà phải take note lại riêng cho dễ nhớ nè. Tiếng Hàn xong còn thời gian thì mình ngồi xem phim một chút. Thấy nhiều người Hàn khi mà đi bay họ ngồi luyện phim trên phone á. Mình sẵn có laptop thì mình xem trên laptop thôi. Nói tới đây cứ tôi buồn chỗ tôi ngồi chờ sân bay Tân Sơn Nhất ghê. Không có cái chỗ nào để cắm sạc hết trơn. Ngồi chờ mòn mỏi cuối cùng cũng được lên máy bay. Ủa mà bất ngờ chưa, tưởng bay Vietnam Airlines rồi được bay đêm nữa thì không bị delay. Ai dè đâu lên máy bay buồn ngủ muốn chết cũng phải ngồi đợi thêm 1 tiếng nữa. Bay hãng nào mà họ phát arrival card thì tranh thủ điền nha. Tiết kiệm thời gian đáng kể ở khâu nhập cảnh đó. Trong lúc chờ bay cũng mò thư viện xem phim chơi. Nhưng mà buồn ngủ lắm có xem nổi hết một phim đâu. Tới lúc ngủ thì bị đánh thức dậy để ăn. Mình dễ ăn lắm, ngon dở thì cũng phải ăn. Mình biết sắp tới là một ngày dài mà. Bay chuyến tiết kiệm thì mình cũng luôn thủ sẵn đồ ăn và nước suối mang theo. Chuyến đêm thì có cái đoạn mà lúc gần tới nơi rạng sáng á, nhìn ra ngoài cửa sổ rất là đẹp nha mọi người. Ồ, đây là thành phố Busan nhìn từ trên cao. Trộm vía trời nắng đẹp quá nè. Khúc này thì hy vọng là Busan treat me well nha. Sân bay quốc tế Kim Hae của Busan thì nhỏ và đỡ rối hơn sân bay Incheon nha. Mình khá là ngạc nhiên là đi ngay mùa du lịch Hàn Quốc cao điểm nhưng mà bữa nay không có quá đông, cho nên là làm thủ tục cũng nhanh. Đi từ trong sân bay ra platform tàu điện thì hơi bất tiện và có đoạn mình còn phải đi ngoài trời nữa. Cũng may là cái ngày mình đáp thời tiết mùa thu quá đẹp cho nên là mình cũng chill. Chuyến du lịch Busan có thể tính luôn từ lúc di chuyển bằng tàu từ sân bay về thành phố nha. Ngắm cảnh hai bên rất là ok, tôi thích. Mình bay đến Busan buổi sáng nên giờ này chưa có khách sạn để check-in đâu. Do đó mình đến thẳng ga nào gần điểm mình muốn tham quan luôn. Thực ra lúc này bạn nào book khách sạn mà họ cho mình gửi hành lý trước giờ check-in thì tất nhiên nên ghé khách sạn nha. Còn mình thì đã không may mắn như vậy. Hiện giờ có cái hơi xui là Dương dự định là sẽ đến ga và Dương tưởng là ga lớn giống như bên Seoul thì là sẽ có cái chỗ tủ gửi hành lý, nhưng mà thì lúc mà thoát ra khỏi ga thì Dương hơi lạc và Dương không có nhìn thấy cái chỗ luggage storage. Dương sẽ phải lôi cả ba lô và cái hành lý ký gửi đi theo mình tạm thời trong sáng và chiều ngày hôm nay. Nên chưa biết là gần Pesco có cửa hàng tiện lợi và có một quán ăn. Đi bộ một hồi thì cũng tới, hú hồn vì quán rất là yên ắng, không biết có mở cửa hay không. Đây là một quán rất địa phương luôn. Trong quán có một cô lớn tuổi cũng dễ thương lắm mà cô cứ một mình lục đục làm trong bếp. Xong rồi dọn ra cho mình trước một mâm đồ nhắm nhìn phát mê. Món chính mình order là gabitan thịt bò Úc.
giá 10.000 won. Tất nhiên là mình phải dùng app dịch menu mới dám order đó. Khúc này đang tính quay mukbang thì cô lại hỏi giống như là ăn được không hay sao á. Trời ơi, cô hỏi gì tôi cũng không biết mà tôi trả lời cô tôi cũng không biết tôi là trả lời cái gì nữa. Quán ăn địa phương ở Hàn Quốc nhìn chung có nhiều thứ mình phải tự làm, tự lấy nước, tự lấy muỗng đũa, có khi phải tự lấy cả kim chi nữa. Có thực mới dược được đạo, và điểm đến đầu tiên theo kế hoạch của mình là Busan Museum of Art. Nhưng mà tới hôm nay mình check thì họ là đang tạm đóng cửa để tu sửa. Mình cũng sẽ chỉ tới đó để check in một cái thôi, rồi mình lại chuyển qua một địa điểm khác. check-in trước cửa Busan Museum of Art xong thì mình tính đi bộ qua một bảo tàng nhiếp ảnh cách đó mấy trăm mét. Nhưng mà cũng tại đây thì mình xem bản đồ chỉ dẫn thấy có Space Lee Ufan. Mình đoán là một gallery nên cũng mò tới thử xem sao. Đường đi bộ qua đó cũng nghệ, được làm thiết kế cảnh quan khá là thú vị. Space Lee Ufan là một bất ngờ với Dương. Nếu xem trên bản đồ thì chỉ biết đó là một gallery nghệ thuật thôi. Đến nơi thì cũng thấy bên ngoài có mấy cái sắp đặt nhìn ạt vậy đó. Vào trong ngay gian đầu tiên thì cũng ủa, chỉ có vậy thôi hả? Nhưng mà cứ đi xem tiếp thì bị cuốn theo dần bởi những cái tác phẩm sắp đặt, lẫn điêu khắc, lẫn tranh có vẻ đẹp rất là kỳ lạ của Lee Ufan. Thậm chí là khi xem xong quay ra ngoài lại Dương mới thấy cái view từ bên trong gallery nhìn ra sân vườn cũng là một cái tác phẩm cảnh quan rất là đáng trầm trồ. Thật tiếc là bên trong họ không có cho quay chụp gì tác phẩm, mà Dương thì thực sự bị choáng ngợp, cho nên khi mà ra ngoài rồi Dương phải kiếm góc ngồi nghỉ, lựa một cái view ngắm lại toàn bộ gallery và sân vườn quá đẹp. Khúc này thì Dương quyết định làm một cái quick review mô tả lại ngay bằng lời những gì mà mình nhìn thấy trong Space Lee Ufan và cảm xúc của mình. Phần đó thì Dương để dành cho video chi tiết Dương đi thăm các gallery ở Busan nha. Các bạn nhớ đón xem. Giờ điểm đến tiếp theo của mình là một bảo tàng về nhiếp ảnh. Thì hồi nãy mình có nói là cũng gần Busan Museum of Art, cách chỉ khoảng 600 mét thôi, nhưng thực tế ra là nó không có lối đi. Nó bị ngăn cách bởi đường cao tốc rồi đủ thứ lên đó, nên là phải đi bộ đường vòng ra ngoài đường lớn. Cũng may là trời rất là mát, nắng đẹp, chụp hình quay phim thì cũng đẹp, trời cũng mát, đi bộ đỡ mệt. Cầu trời là bảo tàng này mở cửa nha. Hôm nay là đi bộ mệt lắm rồi đó. Yeah. Go Museum of Photography. Đây là lối vào. Bảo tàng nhiếp ảnh Go là một phần thuộc tổ chức Gold Cultural Foundation, được thành lập từ năm 2007, tập trung cho sự phát triển hạ tầng văn hóa và thẩm mỹ của thành phố Busan. Bảo tàng nằm ở khu vực Haeundae. Ngoài việc hỗ trợ các nghệ sĩ nhiếp ảnh và tổ chức các cuộc triển lãm nhiếp ảnh chất lượng cao, bảo tàng còn có các cái hoạt động về xuất bản và giáo dục nhằm phổ biến nghệ thuật nhiếp ảnh. Hôm nay mình đến thì ở đây đang có triển lãm Waiting for the Waves để giới thiệu với công chúng nghệ sĩ đoạt giải thưởng The Ralph Gibson Award 2024. Đó chính là nhiếp ảnh gia Kwon Do Yeon.
Triển lãm là tổng hợp các tác phẩm từ các series ảnh do anh thực hiện từ năm 2019 đến năm 2024. Dù là các series ảnh khác nhau nhưng mà khi xem mình cảm thấy có một sự xuyên suốt, thống nhất qua các cái tác phẩm của anh. Có một sự mơ màng, pha trộn lẫn những cái không gian và thời gian khác nhau, tạo nên một cái thế giới sống động diễn ra khi toàn bộ xã hội loài người đã đi ngủ. Xem xong triển lãm, đi ra ngoài sân thượng là một không gian thư giãn rất là dễ thương. Mùa thu thì ngoài đây không khí mát lạnh nhưng lại có nắng ấm rất là dễ chịu. Bạn nào không ngại nắng thì có thể ngồi nghỉ chân ở đây một lúc. Bạn sẽ thấy rất là bình yên so với các cái điểm du lịch nổi tiếng. Rời Gold Museum of Photography thì mình đi bộ ra trạm tàu điện để di chuyển sang Haeundae. Sau những giờ phút thưởng lãm nghệ thuật yên ắng thì giờ mình thấy mình cũng muốn check-in địa điểm du lịch đông đúc sôi động một chút. Các bạn đi bus hay đi taxi nhiều khi sẽ đến thẳng bãi biển Haeundae. Mình thì mình muốn tham quan hết dọc con phố Gangnam này. Đây là Gangnam Road, giống phố đi bộ Nguyễn Huệ, Sài Gòn. Thì đây là con phố thương mại chính từ Haeundae Station. Từ đây nếu mà mình đi thẳng đến cuối đường thì sẽ là Haeundae Beach, bãi biển Haeundae nổi tiếng. Dọc phố Gangnam thì ngoài các cái cửa hàng ăn uống shopping ra còn có nhiều quầy coi bói. Mình thấy ở đây tarot có vẻ thịnh hành đó. Tới chỗ này băng qua đường là bãi biển. Trải nghiệm băng qua đường chính xác ngay cái chỗ này luôn á, trong cái khí trời mát mẻ với gió biển và nắng ấm á, nó rất là thích đó các bạn. Dọc bãi biển Haeundae thì có quá nhiều lựa chọn để mà tham quan đối với mình. Nhưng mà vì thời gian và sức lực có hạn, thành ra mình chọn đi về hướng Tây để có thể tham quan khu cao ốc The Bay 101. Đón hoàng hôn ở đây thiệt là tuyệt vời. Nếu như mà không phải vì cái lịch trình đi lại của mình có giới hạn về thời gian thì chắc là mình rất là muốn ngồi lại đây cho đến tối luôn. Anhong, hôm nay là ngày thứ hai ở Busan. Thời tiết cuối tháng 10 hôm nay vẫn tiếp tục đẹp và Dương chuyển hướng tham quan các gallery ở trong khu trung tâm của Busan. Điểm đến dự kiến hiện nay là Seomyeon Museum of Art nên Dương đi tàu đến trạm Seomyeon, sau đó sẽ đi bộ tiếp. Theo trên map thì qua ngã tư này là tới.
chuyến đi Busan này trong cái việc mà đi coi triển lãm gallery nghệ thuật hơi bị xui. Hôm qua thì bị hố một lần rồi, xong rồi sáng nay tưởng là đã thoát hố một lần nữa thì cuối cùng đến nơi đây lại bị hố một lần nữa. Mình nghĩ đây là cái đây nè mấy bạn ơi, Seomion Art Museum ở đây nè, cái hình hồng hồng á, tức là nãy giờ đi tới đi lui là không có tiếng Anh đâu nha, nhưng mà mình nghi tại mình thấy này nó có vẻ nó ạt. Sau đó thì dùng cái app dịch Google Translate thì đây là đúng là nó. Thì cái này là visual trong một cái triển lãm. Mà triển lãm thì kết thúc rồi và hiện giờ họ đóng cửa cho tới ngày 31 tháng 10 thì có lẽ là tới đó họ mới có triển lãm mới. Nhiều xa thì cũng đến rồi. Mình coi thử. Thông báo này có lẽ là đóng cửa 31 tháng 10. Thiệt xui quá à. Bây giờ phải đi bộ lại trạm rồi đi qua cái trạm tiếp theo để coi triển lãm gallery khác. Hy vọng là cái chỗ tiếp theo không có bị đóng cửa. Vì không có duyên đi coi triển lãm nghệ thuật ở Busan hay sao. Ngay kế bên thì có một cái phố đi bộ. Ban ngày vắng vẻ nhưng chỗ này tối chắc là vui đó. Đây là phố Chungandero. Ở đây có một cái cổng cà phê. Mình thấy cái này trên mạng rồi mà giờ mới thấy ở ngoài. Đây ở ngã tư Chungandero 692 nha. Vừa mới lại hỏi thăm thì cô bé này đang dọn hàng thôi, mình hỏi thì chưa có bán, chắc là 11 giờ mới bán. Ở đây có nhiều business 11 giờ mới hoạt động lắm. Chuyến đi này đúng là thú vị, là những cái điểm mà plan A mình định đi á thì nhiều khi đi không được, sau cuối cùng những cái điểm phụ plan B thì lại đến. Ví dụ như là cái Genco Cafe Street này thì mình có coi trên mạng mình thấy lúc rảnh chắc sẽ đi đó, khu trung tâm, sau cuối cùng là không đến được Seomion Museum of Art thì đến được đây, thấy được quán cộng. Cái quán cộng đó thì mình xem YouTube mình có thấy rồi, không nghĩ là sẽ đi tìm nó, cuối cùng thì lại gặp. Đúng là khi mà du lịch thì phải expect the unexpected. Rồi thêm một bất ngờ nhỏ nhỏ, đây có quán phở còn tên tiếng Việt nữa. Open Space Bear. Open Space Bear là một gallery hướng đến hỗ trợ contemporary art và những ai muốn thoát khỏi sự gò bó khuôn khổ của hệ thống kinh viện. Nay mình đến thì đang có triển lãm Between the Lines, một triển lãm sắp đặt các điêu khắc thực hiện bởi những nghệ sĩ nước ngoài nhưng đã có những cái kết nối văn hóa với Hàn Quốc thông qua chương trình tài trợ của gallery. Hai tác phẩm trưng bày đầu tiên của triển lãm đã làm mình bất ngờ nhiều, nhất là về cái tính cởi mở của gallery. Kiểu, ủa như là chỗ này mình có được vào không? Rồi tiếp theo là gì? Phía trước là một sắp đặt khác hay chỉ là một căn phòng bỏ không thôi? Ở đây thì không có người đón tiếp, cũng không có luật lệ gì về quay chụp, và các tác phẩm của triển lãm tuy là kỳ lạ nhưng thực ra cũng không quá khó hiểu. Thông tin chi tiết của triển lãm và địa chỉ gallery Dương sẽ để ở bên dưới phần chú thích của video này nha. Dương ở phía trước Open Space Bear thì Dương vừa mới tham quan ở đây và cảm thấy rất là thích, rất là hài lòng. Bù đắp cho sự hố vì những nơi khác mình định đi bị đóng cửa. Bây giờ thì theo như bản đồ thì có một gallery khác
cũng gần đây, đi bộ chắc khoảng chưa tới 1 cây thì Dương sẽ đi bộ qua đó xem thử ra sao. Hy vọng là nơi đó cũng sẽ mở cửa và sẽ xứng đáng với công sức mình bỏ ra. Phía trước này không biết có cái gì mà hơi ồn. 전 지구적 제한을 향해 가장 빠른 속도로 달려가고 있습니다. 우리는 여전히 전 지구적 제한을 향해 가장 빠른 속도로 달려가고 있습니다. Vừa rồi thì tình cờ được xem màn performance art, mà tại xem giữa chừng cũng không hiểu gì hết nên là đứng chơi một tí rồi đi. Với lại mình mặc áo cũng nổi, mà cái chỗ mình đứng là sân khấu mà thấy người ta quay phim chụp hình lâm á, nên là nếu mình tiếp tục đứng đó thì hơi kỳ. Đây dễ thương giống Đà Lạt. Đúng là chuyến đi này có nhiều cái phải expect thì unexpected. Thực sự ra tới giờ mình rất là happy cái chuyện là tuy là bỏ lỡ những cái nơi, những cái điểm đến lớn như là 3 cái bảo tàng lớn của Busan, 2 bảo tàng lớn và 1 bảo tàng nhỏ của Busan, nhưng mà bù lại mình được xem những cái show, những cái triển lãm nhỏ. Xa xa là thấy Busan Museum of Movie, mà rất my cup of tea. Với lại thường mà những cái triển lãm về phim thì họ sẽ không cho mình quay phim lại. Với hồi nãy mình có nói là những cái show diễn, những cái triển lãm gần gũi với lại đời sống nghệ thuật của người trẻ thì nghĩ lại cũng không đúng. Mình nhìn mấy người thực hiện không trẻ lắm. Có thể là những cái nhóm, những cái hội, những cái gallery quy mô nhỏ hơn so với các cái bảo tàng thôi. Nhưng tiện nói về thời tiết, hôm nay Busan tiếp tục thời tiết rất là đẹp. Bây giờ là cuối buổi sáng rồi thì mình mặc áo thun không thôi cũng được, rất là mát, không có cần áo lạnh áo khoác gì đó. Buổi sáng sớm thì mình có mặc áo khoác nhưng mà đi bộ hồi cái cũng ướt thôi nên bỏ ra. Các bạn nhớ những thời điểm cuối tháng 10 Busan rất tuyệt. Đây không phải là điểm mình tìm, nhưng mình thấy cũng thú vị. Mình cũng không ngờ là chỉ định đứng bên ngoài ngó nghiêng thôi mà cuối cùng cũng vào xem và được đón tiếp rất là nồng hậu. Vừa rồi mình ghé đại một cái gallery nhỏ, thật ra giống như là một cái shop bán tranh gì đó, nhưng mà rất là bất ngờ là cái cô chủ rất là đón tiếp nồng hậu. Chỉ có điều là lúc mình hỏi cổ là có quay phim được không thì cổ cười tươi, nhưng mà cổ lại giơ tay như vậy, thành ra là mình không biết là được hay không. Cái thôi mình xin chụp hình thôi thì cổ gật. Ok vậy gật là chắc chắn rồi, thì mình chỉ có chụp lại vài tấm hình thôi chứ không có quay được gì ở trong đó hết. Rồi cổ rất dễ thương, cổ còn đưa cho mình name kẹp, cổ giới thiệu tên cổ rồi cổ hỏi tên mình.
Mà kiểu mình vô thì cổ sẽ bày đồ ra cho mình coi, kiểu chắc cũng mong đợi mình sẽ mua. Và cái cổ đoán mình đến từ Trung Quốc. Xong lúc mà mình phải dùng app dịch, mình nói là mình ở Việt Nam, cũng bất ngờ. Mà mặt mình đâu giống Trung Quốc đâu ta. Bây giờ thì mình sau khi ghé cái gallery nhỏ hồi nãy thì mình vòng qua cái hẻm kế bên, mới đúng là cái hẻm mà đến gallery playlist. Đây là chỗ mình đã check ở trên web và mình muốn đến xem gallery playlist. Không biết có phải là duyên số hay không, hay là một tín hiệu vũ trụ gì đó, mà sau tất cả những gì Dương gặp trên đường đi khi đến Busan từ đầu đến giờ, thì tự nhiên khi giờ vào đây lại đang có một cái triển lãm có tên là Encounter. Cuộc gặp gỡ của chúng ta mỗi ngày với những con người, những vật thể, không gian, cảm xúc và vô vàn nhiều thứ khác. Những cái cuộc gặp gỡ tiếp xúc này ở vô hình để lại những cái dấu ấn bên trong chúng ta, và ít nhiều thì ảnh hưởng đến sự tồn tại của chúng ta. Triển lãm gồm các tác phẩm của ba họa sĩ trẻ Koo Ja-hyun, Jin Ji-hyun và Han Jeong-gyu. Việc tìm đến và được thưởng lãm những cái tác phẩm ở Gallery Playlist thiệt là không uổng công của Dương sáng giờ. Gallery nằm trong một con hẻm yên tĩnh và họ cũng rất cởi mở với khách tham quan. Điều này khiến mình rất dễ chịu. Địa chỉ chính thức của Gallery Playlist và cũng như các gallery khác mà mình đi, mình sẽ để bên dưới phần chú giải của video nha. Thôi, bây giờ mình đi bộ xuống Nam Po. Ở bên Lotte này cũng có một cái gallery nghệ thuật bên trong Lotte Mall, nhưng mà mình thấy cái gu nó hẹp, cái gu nó có lẽ là thị hiếu của số đông đó, nên là mình cũng không muốn vô. Trong lúc mà lang thang đi tìm Exit 4 thì mình thấy có mấy bác lớn tuổi tụ tập quanh một cái gian trưng bày nhiếp ảnh. Chỗ này là ngay giữa khu thương mại dưới tầng hầm luôn nè. Vậy cho nên là mình cũng lượn vô chút xíu. Cái kiểu đi lang thang mà thấy gì hay ho đẹp đẹp cũng lượn vô, như mình thì hỏi sao mà cuối ngày mà không mỏi chân rã rời.
Đây, cái chỗ mình cần đi là Gallery Sáp, có vẻ uy tín đó, được để tên ở dưới metro luôn. Ồ không, Gallery Sáp tầng 14. Khi mình đến với Gallery SAP thì nơi này đang có triển lãm những cái tác phẩm của Shi Jong-ho, tác giả đang làm tiến sĩ về văn chương tại Pháp. Bởi vậy, hèn chi mình đọc tên tác phẩm và chú giải của tác phẩm thì mình cũng thấy cách viết rất là thơ. Khi phát hiện ra những ô cửa sổ có view nhìn ra các mặt khác nhau của Busan, mình đã rất bất ngờ và xúc động. Đây giống như một phần quà tặng thêm của gallery đối với khách khi đến thưởng lãm tranh tại đây. Tòa nhà nơi Gallery SAP tọa lạc thì nằm ngay exit 4 của trạm tàu điện Nam Po. Như vậy là từ một lối ra này các bạn có thể tham quan 3 điểm kế cận nhau: Gallery SAP, chợ Jiaogaoji và phố đi bộ Nam Po. Đây là tiền cái building. Thì ở cái building này thì gallery trên tầng 14. Thì trong cái chuyến đi của mình, nội dung chính là mình đi tham quan là vì xem tranh, xem nghệ thuật. Nhưng mà riêng cái gallery này thì mình highly recommend cho các bạn là không chỉ là tranh đẹp, gallery sang trọng mà còn có một cái view xuất sắc. Tức là nếu mà các bạn đi lên gallery này như các bạn đã xem trong video của mình thì các bạn sẽ thấy cái view nhìn xuống khu chợ, khu cảng của Busan, rồi cảnh bao quát, núi, biển rất là đẹp. Cho nên là giả sử như các bạn không yêu nghệ thuật lắm thì cũng vẫn nên tìm đến đây. Chắc chắn là một địa điểm rất đáng để tham quan. Nhưng mà chỉ có điều lưu ý là nó không phải là điểm du lịch, cho nên mình đi thì cũng đi nhẹ, nói khẽ cười duyên thôi. Lên đó mình đâu có dám quay, đâu có dám làm gì nhiều đâu, xuống đây mới dám quay rồi nói như vậy nữa. Trên đó rất là yên tĩnh, cực kỳ yên tĩnh, cực kỳ sang trọng. Lên là chỉ có enjoy the view thôi. Bởi vì Gallery SAP thì nó gần chợ Jiaogaoji, gần luôn phố Nam Po Đông, cho nên là sau khi tham quan gallery sẽ đi luôn hai nơi đó, có thể là sẽ kiếm gì đó ăn. Đúng là chuyến đi này thì phải nói là không, thực ra là khi mà solo travel nói chung thì phải đúng là expect the unexpected. Như là cái chuyện mà Gallery Sáp có cái view đẹp xuất sắc là chuyện hoàn toàn ngoài mong đợi của mình. Mình không có ngờ là nó xuất sắc như vậy, bù đắp cho việc là mình đã đi qua 2-3 cái gallery mà tìm không ra và bị đóng cửa, thì cuối cùng lên được cái gallery đó quá xịn. Bên kia hình như là chợ cá nên mình lựa mua đó.
cá mặn. Vừa mới biết cái chỗ mình đứng là chỗ mà một số bác và một số chú ở trong chợ này họ ra đó họ đứng tè. Phơi mực trên hàng này. Còn phía sau là khu chế biến, sau lưng là khu chế biến của chợ. Nãy mình đứng đó mình quay có cái ông chú ông là ông đứng chần chừ, tại thấy mình để camera. Mình xong mình đi ông ra ông tè xuống biển. Mình nghĩ có lẽ điểm tiếp theo mình nên xem là cái phố Biff Square, BIFF. Đây chắc là do khu du lịch cho nên là mình thấy mấy cái hàng ăn vặt này cũng không có rẻ thôi. Cũng xem Myeongdong Đông ở bên Seoul, giá xem. Khu này nhiều nhà thuốc ghê, nguyên một dãy nhà thuốc luôn. Buổi tối thì mình lên gần khu Jeonpo Cafe Street để tìm quán ăn tối rồi đi dạo lên quanh. Mình tình cờ thấy cái quán mì này mấy bạn trẻ ra vào nhiều, giá cũng ok nên vào ăn cho biết. Đây cũng là lần đầu tiên mình trải nghiệm ăn quán local mà kiểu phải tự order tại máy, trả tiền tại máy, sau đó mới ra quầy nhận phần ăn. Sau khi mà ăn tối no nê thì đi lên lại phố cà phê mà hồi sáng nay mình có đi, Jeon Street Cafe gì. Và dự định là tìm lại chỗ quán cộng. Đây có ghi dòng chữ The Street of Youth. Giả bộ với buổi sáng đi vắng vẻ, buổi tối là toàn thanh niên trai xinh gái đẹp. Khi mình định vị thì cộng sẽ hướng này, đúng rồi. Đây cộng cà phê. Jeonpo Cafe Street ở ngay trung tâm Busan, gần ga Seomyeon. Các bạn có thể gõ tên này trên Google và tìm đường đi rất dễ. Đã đến phố này rồi thì tìm quán cộng cũng dễ luôn vì quán nằm ở vị trí rất đắc địa. Hôm ngoái đi Seoul thì mình uống Starbucks. Toàn là những thứ ở Việt Nam ít làm, xong rồi đi Hàn là được cái cộng ở đây mà ở vị trí rất là đẹp, ngay một cái góc đường ngã tư luôn, nên là ngồi đây ngắm view cũng chill. Và còn bên đây mình thấy nội thất làm có vẻ khá hơn ở bên Việt Nam mình đó, như là cái style cộng thì nó hơi cũ, hơi đơn sơ, nhưng mà bên đây họ làm cao cấp hơn chút. Cà phê uống cũng mặn lắm. Ở đây thì văn hóa là ăn uống xong phải bưng đồ lại đem trả.
mình đi ăn ở quán Mỹ, mình không biết, cái mình cũng nghi cái mình đứng lên mình chần chừ cái cô ở quán nhắc mình là phải đem cái khay lại trả chỗ rửa chén. Thành ra giờ đi qua quán cộng mình cũng nghi mình nhìn thử coi ta uống xong ta làm gì, thấy ta bưng khay xuống trả thiệt. Thời tiết Busan cuối tháng 10 rất là tuyệt. Tuy nhiên Đà Lạt hiện giờ buổi tối thì nghĩ là mặc áo khoác hay không áo khoác gì cũng được hết á. Có thể con trai, mình thấy con trai local không áo khoác, mình thì không áo khoác nhưng mà bên trong mình mặc thêm một cái lớp áo thun lót, chứ cả ngày chùm áo khoác hoài không có khoe để áo thun đẹp nữa. Ở đây đi ra tàu cái chuyện mà exit số mấy là lối ra số mấy cũng quan trọng lắm, tại vì nhiều khi cái ga tàu nó nằm ngay một cái giao lộ lớn hết. Lên lối exit này thì là nó nằm bên đây đường, mà exit kia nằm bên kia đường, muốn qua đường thì đâu có dễ đâu, nên là khi mà tìm địa chỉ trên map là phải exit số mấy nữa. Đây là hostel chỗ mình ở. Nay mình ráng về ngủ sớm vì mai phải bắt tàu sớm đi Seoul rồi. Là 4 giờ rưỡi sáng, phải tranh thủ đi ra tàu điện để kịp ra ga Busan Station rồi bắt chuyến tàu KTX đi qua Seoul. Buổi sáng mình đi chuyến tàu khởi hành lúc 6 giờ 20. Thành ra có những cái vất vả trong chuyện mà di chuyển ra ga tàu. Phần đó mình để dành kể trong video tiếp theo nói về hành trình của mình tại Seoul nha các bạn. Vlog chuyến du lịch Busan mùa thu của mình lần này xin phép khép lại. Mình cảm thấy rất là có thiện cảm với Busan vì mình du lịch có hướng đi riêng, tập trung vào việc đi xem triển lãm nghệ thuật nên mình cảm thấy 2 ngày 2 đêm ở Busan là đủ với mình. Nếu các bạn du lịch muốn check-in thêm những cái điểm phổ biến khác, có thể thêm 1 ngày 1 đêm nữa ở đây. Những thông tin khác về các điểm đến của mình trong video này mình sẽ để bên dưới phần chú thích của video. Hoặc nếu các bạn muốn biết gì thêm cứ comment hỏi mình nha. Rất là cảm ơn các bạn đã theo dõi video này đến đây. Nếu bạn chưa đi Busan, hãy để dành tiền và sớm đi nhé. Khi nào đi thì nhớ đến mình. Cảm ơn Hamnita.